crazy, it's all in her eyes. That's when she said, baby, let's leave, let's take a ride. Two hits, my ground is shaking. Gia tộc và nhà gái được sự thống nhất của hai bên gia đình, hôm nay họ nhà trai đến để cùng với họ nhà gái làm lễ vu quy cho con gái cháu anh.
Thầy xin phép được nhà trai trình bày cái lễ bật hôm nay.
this state so magical. And if there's love in this life, there's no obstacle that can't be defeated. For every tyrant, a tear for the vulnerable. In every loss, so the bones of a miracle. For every dreamer, a dream we're unstoppable, with something to believe in. Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around. We'll be right back.
Stops and stares for a while.
not a thing that I would change, 'cause you're amazing just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause girl, you're amazing just the way you are. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu. Trong buổi trưa ngày hôm nay tại nhà hàng tiệc cưới Tuấn Thảo, gia đình chúng tôi cũng như đôi bạn trẻ long trọng được đón chào quý vị cùng về chung vui niềm vui chúc mừng lễ vu quy của đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý, cũng như chúc mừng tình thông gia của hai gia đình chúng tôi. Trong niềm vui hân hoan, lời đầu tiên cho phép Xuân Thanh xin được thay lời những người làm chương trình nhà hàng tiệc cưới Tuấn Thảo, và đặc biệt xin được thay lời gia đình ông bà chủ hôn đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý, xin được gửi đến toàn thể quý vị quan viên quan khách lời chào, lời cảm ơn và lời chúc sức khỏe trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, trải qua thời gian tìm hiểu khá dài lâu và được sự vun đắp đồng ý từ phía hai gia đình, ngày hôm nay đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý đã đến với nhau bằng trọn cả trái tim yêu thương và hạnh phúc. Chính con đường tình yêu sẽ đưa đôi bạn trẻ của chúng ta đến bến bờ của vinh quang. Em có nghe mùa thu mưa sang lá đổ, em có nghe thu về hết xấu cô liêu, chia tay với cái nóng oi ả của mùa hè, để rồi chúng ta chào đón mùa thu trong muôn ngàn hạnh phúc của tình yêu và ước mơ mà đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý dành tặng cho nhau. Vâng, và giờ phút này đôi bạn trẻ của chúng ta đang đi bên nhau trên con đường hạnh phúc thật tuyệt vời biết bao. Xin mời đôi bạn trẻ hãy cùng tay trong tay trở về với sân khấu tình yêu của chúng tôi trong muôn ngàn hạnh phúc để chứng kiến chúc mừng. Vâng, kính thưa quý vị, đúng là bao năm ngày đợi tháng chờ, niềm vui hạnh phúc bây giờ là đây, và hiện diện tại sân khấu tình yêu của chúng tôi là đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý, những người hạnh phúc nhất trong tình yêu lứa đôi. Quả như những gì mà dân gian chúng ta vẫn thường hay ca ngợi, cô dâu xinh quá trông thật xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Vâng, và giờ phút này xin mời đôi bạn trẻ hãy cùng cúi đầu kính chào đến quý vị quan khách, xin mời. Kính thưa toàn thể quý vị,
để có được tình yêu son sắc thủy chung như ngày hôm nay. Ngoài việc đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý đã trao cho nhau trái tim yêu thương và hạnh phúc, những lời chỉ bảo chăm sóc từ phía hai gia đình là điều không thể thiếu trong thời khắc tình yêu đẹp nhất của đôi con trẻ. Giờ phút này cho phép ban tổ chức chúng tôi xin trân trọng được kính mời quý song thân phụ mẫu, cũng như trân trọng kính mời hai vị đại diện của gia đình, chúng ta cùng trở về với sân khấu tình yêu trong muôn ngàn hạnh phúc để chứng kiến chúc mừng tình yêu của đôi con trẻ, cũng như cảm ơn đến quý vị quan khách ngày hôm nay. Vâng, xin được hân hoan chào đón và trân trọng kính mời ạ. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị, tại sân khấu tình yêu của nhà hàng tiệc cưới Tuấn Thảo, chúng tôi lúc này là sự hiện diện của quý hai gia đình, đặc biệt là đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý, những người hạnh phúc nhất trong tình yêu lứa đôi. Và trong niềm vui hoan thì giờ phút này ban tổ chức chúng tôi xin trịnh trọng được tuyên bố buổi lễ vu quy của Thúy Anh và Xuân Lý chính thức được bắt đầu. Xin chúc mừng tình yêu của đôi bạn trẻ, chúc mừng tình thông gia của hai gia đình. Kính thưa quý vị, nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Niềm vui lớn nhất của những người làm cha, làm mẹ là được chứng kiến con mình lớn khôn từng ngày trong vòng tay yêu thương, và rồi chính từ vòng tay ấy bay cao bay xa trên con đường sự nghiệp và tìm đến với nhau bằng hạnh phúc thủy chung. Ngày hôm nay quả là một ngày thật tuyệt vời đối với gia đình chúng tôi khi được đón tiếp quý vị cùng về chung vui niềm vui. Giờ phút này xin trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng lắng nghe những lời tâm tư tình cảm từ phía vị đại diện cho họ nhà gái, cũng chính là gia đình ông bà chủ hôn, sẽ đại diện cho hai gia đình chúng tôi trong mối tình thông gia có lời chào, lời cảm ơn. Xin trân trọng kính mời quý vị chúng ta cùng lắng nghe. Kính thưa quý cô ông cụ bà, kính thưa quý vị quan khách, qua quá trình tìm hiểu của hai cháu Oanh và Lý đã đi đến hôn nhân được sự đồng ý của hai gia đình và chính quyền địa phương, hôm nay gia đình cháu Ba Miến tổ chức cho lễ vu quy cho cháu Anh và cháu Lý. Thay mặt gia đình, trước tiên xin trân trọng cảm ơn quý ông bà, quý vị quan khách đã bớt chút thời gian vàng ngọc đến chung vui cùng gia đình chúng tôi. Trong lúc đón tiếp có gì sai sót, kính mong quý vị thông cảm và rộng lượng cho gia đình chúng tôi. Chẳng biết nói gì hơn thì thay mặt gia đình xin kính chúc sức khỏe tới cụ ông cụ bà và quý vị quan khách một lời chúc sức khỏe nồng nhiệt nhất. Xin chân thành cảm ơn. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn những lời phát biểu tâm tình từ phía vị đại diện cho họ nhà gái, cũng đã đại diện cho hai gia đình chúng tôi trong mối tình thông gia có lời chào, lời cảm ơn và lời chúc mừng. Trong niềm vui hoan thì giờ phút này xin mời đôi bạn trẻ Thúy Oanh Xuân Lý hãy cùng tay trong tay trở về với tháp bánh uyên ương để cùng chung tay chia ngọt sẻ bùi cho hạnh phúc tình yêu. Xin mời đôi bạn trẻ. Bên em sẽ luôn là vòng tay ấm mềm, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời, lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đem nhẫn khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Sao có em luôn bên anh trên con đường ta chung đôi, niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta trao nhau tình yêu ấy, giờ đây là em người anh sẽ mãi không quên.
chung của Thúy Anh, Xuân Lý đã gắn kết hai gia đình chúng tôi trong mối tình thông xa. Giờ phút này xin mời quý hai gia đình chúng ta hãy cùng bước lên để cùng ly thiện tình thông xa của mình. Xin mời quý hai gia đình. Vâng, rất tuyệt vời. Một lần nữa xin chúc mừng quý hai gia đình. Kính thưa quý hai gia đình, trong niềm vui hân hoan thì nhà hàng Tiệc Cưới Tuấn Thảo chúng tôi giờ phút này cũng có món quà dâng tặng cho đôi bạn trẻ làm kỷ niệm cho ngày hạnh phúc. Xin mời đôi bạn trẻ Thúy Anh, Xuân Lý hãy cùng nhận quà của chúng tôi thay cho lời chúc mừng ạ. Xin cảm ơn nhà hàng. Và trong niềm vui hân hoan thì được tin đôi bạn trẻ nên nghĩa phu thê, các anh chị em đến từ Công đoàn Bệnh viện Đa khoa huyện Đắc Min cũng có món quà dâng tặng. Xin mời vị đại diện cho Công đoàn Bệnh viện Đa khoa huyện Đắc Min lên tặng quà. Vâng, một lần nữa xin được thay lời đôi bạn trẻ cảm ơn tấm lòng của quý anh chị em rất là nhiều. Và một lần nữa xin chúc mừng tình thông gia của hai gia đình. Chúc cho tình yêu của Thúy Anh, Xuân Lý trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Giờ phút này thì xin mời đôi bạn trẻ cùng quý hai gia đình hãy đến với quý vị quan khách để chung vui niềm vui. Xin cảm ơn và chúc mừng. Năm này quê ta quá chịu chơi, tiếng nổ vang ai đám cưới qua mời. Thì khăn đóng áo dài đi nhậu ké, mừng cô sáu đầu xuân thêm chú rể. Bên gia đình anh tám có cô dâu, hai ông bà hạnh phúc hết như nhau. Hai té đẹp đôi thì cô chú cũng đẹp lòng. Chén rượu này tôi xin chúc cho đàn trai, chén thứ hai tôi xin chúc cho đàn bà. Nè nè anh tám tôi mời anh một chén, nè cô sáu cùng ly ta rót đèn. Riêng ly này tôi chúc trao tầng la, riêng ly này tôi chúc khai giai nhân, chúc hết làng ta đều ăn tết cái rần rần. Xin mời cô bác ta cùng giải khát cứ uống mừng. Xuân sang quê mình khang trang, tưng bừng gà cưới khiến chúng tôi cũng rộn ràng. À, cô nào ở quá, anh nào mà ở giá năm mới mừng ăn ra. Tôi thề sống pha qua nhà mai mối cho ấm thêm cái tình già. Ly này ly tôi hết rồi đây, đám cưới vui ai đâu có là đầy. Nè anh tám nhìn hoài chi chỉ sao già, cùng ly với bà xuôi đi cái đà. Xuân năm này anh đám cưới cho con, sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui. Xuân của lòng ta là không có tuổi già. Thank you.
cao nguyên đi ăn. Chiều như mơ như tình, hương cà phê thơm ngát, khói lam chiều mênh mang. Lên cao nguyên với em, qua nhịp chiêng rộn ràng, nối vòng xoắn cái mái, hương rượu cơn ngất ngơ. Chuyện tình đậm thân tình nhã, lắng nghe lời an tây, cười cười và nàng nhớ nghĩ như sao duyên lòng ta. Đến cao nguyên đi anh, đến cao nguyên chơi vơi, đến cao nguyên vời vơi, như gọi mời anh tới, lắng nghe lời cao nguyên, đắm say tình cao nguyên. Top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this, we come alive in moments like this. Take a breath, thoughts racing through my head. I try to capture it, but a picture can't hold what a heart is feeling. I just wanna stop the world from spinning, slow it all down for a minute, so that I can take it in. I can take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this.
bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó dù mưa gió ta cũng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là trên xe nắng lạnh. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi anh ta về một nhà, khép đôi mi cùng một đường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống theo một đời. Khi hai ta chung một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một giọt, sống chung nhau một anh đời. Anh đã từng kỷ niệm em, anh chẳng mình kỳ phục em để về nhà. Tôi tuần vẫn bị hoa thọt chẳng cùng em được chuyện gần xa. Nhưng ngày là viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Chỉ riêng cho này chung kia tôi về em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì những tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì những lời em thức muốn nhịn đói trên cơm. Anh rất yêu em và con bà nè, xin tiếp tặng hai mẹ con nhiều. Gia đình chúng tôi và rất mong muốn rằng quý vị hãy cùng vun đắp cho cây tình yêu mà đôi con trẻ của chúng tôi dành tặng cho nhau. Một lần nữa xin cảm ơn, chúc quý vị luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành đạt.